Hello, xin chào mọi người. Chào mừng mọi người trở lại với channel của BT Gaming. Và chúng ta hôm nay sẽ có bộ trò chơi mang tên Angry Birds Space. Ok, để mình diệt hết mấy con heo trên này. Ok, mình đã chơi thử được cái trò này một lúc rồi. Và vừa chơi được tới level 2. Fuck you. Cái quái gì vậy? Max C ở đâu ra vậy? Ôi đẹp. Ôi mình chơi lại vòng 1 à? Fuck you. Chú không có đùa anh ấy. Ôi, ôi tôi chết rồi. Đúng rồi. Cái quả trứng nổi là hơi lắm rồi ngu gì. Cho nó fuck. Phải nhắm thế nào không? He so fuck. Đây, yeah, fuck you. Motherfucker. Không được rồi, mình đã hết dung lượng rồi. Ok, mình chết rồi. Phân thân mới được. Đa trọng mảnh phân thân chi thuật. À đây rồi, mình nhắm cái con này nhé. Nhắm con này nhé. Ý rồi. Ý rồi. Ý rồi. Ý rồi. Cái hành tinh dưới đây. Fuck you. Vô thân. Fuck. Fuck you bitch. Oh shit. Chết rồi. Đúng lắm. Đúng lắm. Fuck you. Bitching fuck. Tao không có đùa với tụi mày, nhưng mà tao dám cá mà. Tao sẽ hút tụi bay đi theo trong vũ trụ. Quái. Quái đản. Oh yeah. Không hết năng lượng luôn. Thôi, quảng cáo rồi. Hết quảng cáo rồi. Ui ôi. Bom à. Chào mừng tới trái đất. Tao ở trên trần gian. Em ơi lâu đài tình ai đây? Chắc không có trên. Em ơi lâu đài tình ai đó? Chắc không có trên trần gian. Em ơi lâu đài tình ai? Chắc không có trên trần gian. Em ơi lâu đài tình ai đây? Sẽ không có trên đầu ma. Em ơi lâu đài tình ai đó? Chắc không có trên trần gian. Em ơi lâu đài bản tiếng hát nào cùng say đắm. Cái gì vậy? Không sao. Hút béo. Nhầm. Ui. Ôi chú làm cái gì vậy? Fuck. Mình làm cái gì vậy? Ok. Ok, mày biết chú mày đang làm cái gì không? Chú mày không có rảnh để làm mấy cái trò đi. Ôi fuck you. Yeah, fuck you. Ui, the fuck. Yeah, fuck. Yeah, fuck. Girl bitch. Ok, tao không có đùa mày đâu. Tao không có đùa mày đâu. Ui. Ôi. Ôi, chết rồi. Tao không có đùa mày đâu. Ôi, mày chết đi. Chết đi. Chúng mày. Số này tiêu rồi. Yeah, thắng rồi. Ok. Ok, anh biết mày mà. Anh biết mày mà. Ok vậy. Đấy. Và vâng, cảm ơn các bạn đã xem video của Phúc Trần Gaming. Và tới đây các bạn thấy tấm hình này hay thì hãy like và subscribe để ủng hộ cho mình nha. Cảm ơn.